sâu hơn. Thì thầy nói là chúng ta có thể dùng cái dao để mà chúng ta lấy bỏ nó đi thì sẽ tốt hơn. Laser thì thường chúng ta sẽ mở đường rạch, đường cắt thì nó sẽ đỡ hơn. Les phrénectomies linguales, c'est important les phrénectomies linguales. Ah, il y a une question, pardon. Mais c'est pareil, on le fait en travaux pratiques cet après-midi, ça. Hein? Alors, tu peux répondre à la question suivante. Thì trong phương pháp thì chị thấy vẫn còn cái giải sơ ở đấy, thì khi mình đóng phẳng hai cái vào ấy thì có sợ cái đấy nó vẫn cứ cản trở không? Mình lấy hết giải sơ mà chị thầy nói rồi. Ở cái chỗ kẽ thầy đi cắt từ đấy lên đấy, phần đấy trở vào trong nữa thì có những tâm niệm đấy, tất cả các khu thì người ta nói cần phải bóc hết, mình có cần có mà mình đóng phẳng thì mình có tự suy nghĩ được không? Dans le cas où on a une faille qui fait au niveau au Canada, vous avez dit il a des fils qui va Oui, traverser. exactement. Comment on fait pour les enlever? Ouais. En fait, une fois qu'on a sectionné le frein au niveau de son tissu, au niveau de la gencive attachée, à ce moment-là, avec notre petite file, on tire sur le frein et on lâche les brides latérales jusqu'à passer l'espace interdentaire, le point de contact. On passe sous la région palatine et on vient découper les insertions palatines. Et en fait, le frein va se détacher avec ses fibres. On emporte ses fibres avec le fil. C'est-à-dire on tire avec le fil. On fait deux incisions qui vont être parallèles pour garder le frein au milieu. Et quand on arrive au palais, eh bien on va faire une incision curviligne qui détache le frein de la partie palatine. Voilà. Et avec une curette de grasset, on enlève les fibres résiduelles. Thì với những cái trường hợp mà cái phanh là bám quá nhú và bám vào trong cả cái miệng thì khi chúng ta lấy bỏ, chúng ta sẽ cái đường rạch chúng ta vẫn là hai cái đường rạch đầu tiên thì vẫn là như thế. Sau đó chúng ta sẽ dùng cái chỉ khâu chúng ta kéo cái phần phanh môi đấy lên một chút và chúng ta sẽ đi cái đường rạch hình vòng cung ở phía mặt trong để mà lấy bỏ được để mà chúng ta thấy được toàn bộ cái phần phanh, bởi vì chúng ta đang làm trên lợi dính. Thế nên phần mô sợi khi mà chị kéo ra chị sẽ nhìn thấy là toàn bộ cái phần mô sợi nó bám ở phía cái phần lợi dính đấy. Thì chị sẽ làm thêm một cái đường rạch vòng cung ở phía mặt, ở phía vòng cổ cái nữa. Và sau đó thì chúng ta sẽ cứ lần theo cái phần mô sợi đấy rồi lấy bỏ đấy, chúng ta cắt bỏ toàn bộ đấy đi. Tiêu còn dày nữa thì ông muốn làm cái kỹ thuật gì để hỗ trợ cái vị trí đấy, chỉ xương ngoài cái Pour les personnes âgées, quand on a des freins au niveau des incisives centrales et le septum entre les deux incisives très fin, et du coup quand vous faites le phénectomie et après on va fermer l'espace, mais chez les personnes âgées, souvent il n'y a pas beaucoup d'indications en fait. On a plus d'indications quand ils n'ont pas les dents justement. Parce qu'en fait, comme ils n'ont pas les dents et qu'ils ont perdu la crête osseuse, quand il y a eu un frein précédemment, on a souvent un vestibule qui est tout petit. Et ça gêne dans la réhabilitation des prothèses fixées. Hein? Et là, on fait plutôt ou une déplastie en Z, j'en ai pas parlé là, mais bon, je pourrais parler, il y aurait trop de choses à dire. On peut faire des plasties en Z qui approfondissent le vestibule, ou on peut faire des approfondissements vestibulaires avec des incisions en épaisseur partielle. Mais en règle générale, la phrénectomie, telle qu'on l'a décrit là, elle s'adresse plutôt aux jeunes patients. Hein? Sinon, il faut le faire avant. Hein? Voilà, il faut le faire quand ils sont plus jeunes. Cái câu hỏi của chị thì liên quan đến cái việc cắt phanh ở người lớn tuổi và cái việc đóng khoảng cũng như là cái phần xương, cái bản xương ở phía giữa hai cái răng cửa. Thì thực ra thầy nói là thứ nhất là ở cái kỹ thuật mà thầy nói có rất là nhiều kỹ thuật khác nhau, mà ở đây thầy chỉ nói là cái kỹ thuật này thôi. Cái kỹ thuật này thì chủ yếu là dùng cho những người trẻ tuổi. Nếu trong trường hợp mà những người già lớn tuổi mà có cái phần phanh mô bám thấp như thế này thì thầy nói là thường là không có chỉ định để mà cắt phanh nữa, mà chỉ cắt phanh trong những trường hợp giả sử như bệnh nhân mà thiếu răng, mất răng và muốn ta phục hình sau đấy và cái phần phanh này nó bám thấp. Trước đấy bệnh nhân là có cái phanh bám thấp rồi và cái phanh bám thấp nó gây ảnh hưởng đến cái phục hình ở phía trên, thì khi đó mình sẽ có chỉ định cắt phanh.
Nhưng mà các trong trường hợp như thế thì chúng ta sẽ lại sử dụng một số kỹ thuật khác, có thể là tạo hình chữ Z mà ở đây thì không nói đến, hoặc là ta tạo cái mặt bán phần để làm sâu cái nách tiền đình trong một số những cái trường hợp như vẫn thể nói để mà phục vụ cho cái việc phục hình thôi, chứ còn ở người lớn tuổi thì thường nó không có chỉ cắt các phần môn nếu là thường là bán thấp, nếu mà nó không ảnh hưởng gì cả. Tức là chỉnh ra không nóng được cái khe này. Bởi vì là Si on refait toujours sur les personnes âgées, si on fait une fin comme ça. La technique peut être exactement la même, hein. Ça ne change rien puisqu'on ne touche que le revêtement.